Nói tới xiên bẩn thì cả nhà nghĩ ngay đến ẩm thực đường phố đúng không? Nhưng ở Trung Quốc thì khác nha. Xiên bẩn đã được nâng lên một tầm cao mới, đó chính là xiên sạch nha cả nhà ơi. Xiên sạch Trung Quốc phiên bản nhà hàng đây. Ngon, sạch sẽ mà giá lại còn cực kỳ tốt luôn á. Và đến Nam Kinh thì cả nhà không thể bỏ qua chợ đêm Miếu Phu Tử nha cả nhà. Với tất cả ngõ ngách đều rực rỡ ánh đèn lồng, đẹp còn hơn cả phim cổ trang nữa cả nhà ơi. Ở lại đến cuối video nha, Mèo sẽ bật mí cho cả nhà chỗ bán vịt quay Nam Kinh đúng đỉnh của chóp luôn. Và Mèo sẽ tiết lộ tổng chi phí cho cả hành trình ngày hôm nay luôn nha. Cả nhà đoán xem là bao nhiêu nè. Đây là xiên nướng này Mèo đã gọi nè mọi người ơi. Ê da, nó chảy dầu. Wow. Dưới này Mèo còn rất là nhiều xiên nha mọi người. Hôm nay Mèo gọi tới 21 xiên. Mèo gọi đủ món heo, bò, gà, cừu, lợn luôn nha, rau củ. Mèo thấy là quán xiên nướng này nhìn rất là sạch sẽ mọi người. Và mọi người có thể ghé ăn nha. Cái này mình mua bằng tiền nên là nó rất là sạch sẽ. Nó rất là kiểu là chu đáo quá mọi người. Khăn giấy và tăm. Bây giờ Mèo sẽ thử thịt bò trước đi. Còn thấy không? Cái này là bò hay là heo vậy ta? Ăn cũng không phải là có mùi bò lắm. Có vị sể sể. Đây là cá. Nè, đây là ruột heo á mọi người. Mèo gọi thêm một phần bánh nướng để ăn kèm này cả nhà. Cho tất cả các xiên mình muốn ăn lên bánh. Rắc thêm một ít topping đậu phộng nè. Thêm một ít ớt. Mọi người ơi, nhìn có hấp dẫn không? Làm màu một tí nha mọi người. Nhiều quá ăn không hết trong một lần nên là mình sẽ bỏ bớt vài xiên ra nha. Sợ không ra rồi. Sao không rút từng cây cho dễ trời.
Trời ơi, má ơi, bắt người ta ăn cái hầm. Ăn cũng lẹ lẹ mọi người. Bây giờ mèo sẽ bỏ thêm một ít sốt coi nó có đấy không. Sợ này nó hơi mặn, nó có vị chua. Nó cũng sẽ ăn theo vị lạ lạ, nhưng mà cái sốt nó chua, ăn không nó cũng ngon rồi. Mèo recommend mọi người nếu mà muốn ăn xiên nướng thì có thể đến quán này nha, tại vì nó nhìn nó rất là sạch sẽ luôn. Để mèo làm thêm một cuốn nữa, lần này là chuyên nghiệp hơn nè. Cho miếng nước sốt, một cây hành, một xiên heo nướng tỏi nè, rồi một xiên thịt cừu nướng. Đó, cả nhà thấy không, rút từng cây cho đỡ mệt. Hi hi hi. Một xiên mực nè, một xíu đậu phộng, và bột mala thì dùng đũa nha cả nhà. Rồi cuốn lại cho vừa miệng nha. Cuốn bự chà bá nhai không có nổi đâu. Mọi người ơi nhìn nè, sạch sành xanh luôn nha. Với mèo á, mèo cảm thấy là cái gia vị ở đây nó vừa phải, không có cái que nào mà nó bị mặn hay là bị kiểu như là mùi á mọi người. Ăn rất là ngon miệng luôn. Không gian quán, rồi cách bày trí đồ ăn nè, rồi cách phục vụ, chất lượng đồ ăn thì mèo sẽ chấm quán này là 9/10 điểm nha mọi người. 9/10 điểm. Nhất định là mọi người phải ghé thử nếu mà mọi người thích ăn đồ nướng mà kiểu sạch sẽ này kia thì mọi người nên ghé. Giá cả cũng phải chăng chứ không có phải là quá mắc, nhưng mà nhìn rất là chất lượng luôn. Mình ăn mình cảm thấy vừa ngon vừa sạch. Mèo hay recommend mọi người nên ghé nha. Ăn xong mình xin anh quản lý cho mình vào bếp quay lại quy trình nấu nướng cho cả nhà xem nè. Anh đưa mình vô bếp mà nhân viên nhìn quá trời. Tưởng đâu là chắc cả thanh tra vệ sinh an toàn thực phẩm tới hay gì á. Ai cũng nghiêm túc lạ lùng luôn. Làm mình cũng ngại. Nhìn bếp gọn gàng, nhân viên đồng phục, mũ nó đầy đủ. Có điều thiếu khẩu trang và bao tay thôi nha. Cho ăn mà không cho uống thì kỳ lắm nha.
Là một ly chứ không thôi bị hạ đường huyết nè. Đều ấy. Menu toàn tiếng Trung nên là cả nhà dùng Google Dịch để gọi món nha. Xì xì. Mèo sợ xỉu quá nên là mèo cũng làm thêm một ly trà sữa nữa nè mọi người. Bên này là cũng kiểu như là thiên đường trà sữa luôn. Mèo thấy Haiti ở đây và Haiti ở đây bên này khá nhiều á mọi người. Hôm nay mèo uống trà sữa đường nâu nha. Nhìn cũng hấp dẫn ha mọi người. Ly này là 15 tệ. Ngọt vừa phải, cũng thơm béo lắm mọi người. Đúng là mẹ thấy để là nguyên một loạt trà sữa béo ngậy, còn nhiều loại lắm. Ngày mai mẹ sẽ thử thêm, cũng ngon nè mọi người. Cái này mèo cảm thấy là nó rất là béo nha. Ai mà là gu béo thì chắc chắn sẽ thích. Cái chân trâu cũng mềm ngon, dai dai mềm mềm ngon. 8 điểm nha mọi người. Mọi người ơi, tối nay Nam Kinh mưa suốt luôn. Mèo đợi là trời sẽ tạnh mưa rồi đi á, nhưng mà vẫn cứ mưa rã rít vậy á mọi người, nên thôi là che dù đi luôn. Hôm nay mình sẽ đi phố đi bộ ở gần nhà nha. Tuy là trời hôm nay là mưa, nhưng mà mèo thấy là ra đường sẽ đỡ đông hơn đó mọi người. Cũng cảm thấy đỡ ồn ào và đỡ mệt hơn. Che dù đi bộ cũng là một trải nghiệm thú vị á mọi người. Phu Tử Miếu là một quần thể kiến trúc lịch sử nằm bên bờ sông Tần Hoài, Nam Kinh, Trung Quốc. Được xây dựng lần đầu vào năm 1034 dưới triều nhà Tống. Miếu này thờ Khổng Tử, nhà hiền triết vĩ đại, người sáng lập Nho giáo. Phu Tử Miếu không chỉ là nơi thờ phụng mà còn từng là trung tâm giáo dục và thi cử của vùng Giang Nam ngày xưa. Theo truyền thuyết, Khổng Tử từng đi khắp các nước chư hầu để truyền bá đạo lý nhân, lễ, nghĩa, trí, tín nhưng không được trọng dụng. Tuy nhiên, sau khi qua đời, tư tưởng của ông dần lan rộng và trở thành nền tảng đạo đức xã hội của Trung Hoa suốt hàng nghìn năm.
Phu Tử Miếu được xây dựng để tưởng nhớ công lao của ông và nơi đây trở thành điểm hành hương của sĩ tử trước kỳ thi khoa cử. Phu Tử Miếu không chỉ là di tích lịch sử mà còn là khu phố văn hóa, du lịch sầm uất, nổi tiếng với kiến trúc cổ, đèn lồng rực rỡ, chợ đêm, ẩm thực đường phố và các hoạt động dân gian. Đặc biệt, khu vực này là điểm nhấn không thể thiếu trong hành trình khám phá Nam Kinh cổ kính, nơi quá khứ và hiện đại giao thoa đầy ấn tượng nha cả nhà. Mọi người có biết là dòng người này xếp hàng mua gì không cả nhà? Là vịt quay Nam Kinh nha. Ai cũng tay xách nách mang 5-6 con rồi còn xếp hàng mua tiếp thì cả nhà biết vịt quay nổi tiếng cỡ nào rồi ha. Nhưng tiệm này là tiệm dành cho khách du lịch thôi. Để Mèo chỉ cho cả nhà một tiệm người địa phương hay đến mua nha. Mèo mua một gốc hồng tư thì có giá là 18 tệ. Nhìn bộ dân khách chặt vịt đã tay thiệt. Mèo sau khi Mèo về tới khách sạn rồi thì Mèo đã pha một gói mì mang từ quê hương qua đây. Tiện thể mua thêm một ly trà sữa chứ sợ xỉu mất. Và có mua thêm một phần vịt quay nữa mọi người. Vịt này tối hôm qua mình có đi mua nhưng mà nó bị hết cái loại vịt này rồi nên là hôm nay mình mới đi mua lại. Em mở ra cho mọi người xem, nhìn cũng hấp dẫn lắm mọi người ơi. Thử cái thơm không? Lấy nước. Ok. Gửi thử cái thơm không? Cũng thơm. Mùi nó cũng có vị kiểu khác ở vịt quay ở Sài Gòn mình, ở quê mình luôn á mọi người. Bây giờ Mèo sẽ rưới nước sốt lên nha mọi người. Chan nước sốt lên nhìn nó cũng hấp dẫn hơn nha mọi người. Nhìn giống vịt ngâm tương quá. Nhìn miếng vịt này ngon quá. Không có bị mỡ nhiều nè. Cái vị nó khác ở Việt Nam mình hẳn luôn á mọi người. Vừa ăn nha, không có bị mặn. Nghĩ cái nước tương này nó sẽ đậm đặc lắm mà nó sẽ mặn đó, nhưng mà ăn cảm giác thịt nó ngọt thịt lắm.
thơm, không có bị nghe mùi hôi vịt luôn. Ngon mọi người ơi, Hiền kia hôm qua ghé mua nên hết là đúng rồi. Vị rất là vừa ăn nè mọi người. Thịt mềm, da nó cũng hơi hơi giòn nhẹ thôi. Mà kiểu ăn tới đâu là béo béo nhẹ, vừa ăn tới đó, không có nhiều mỡ đâu. Mèo thấy vịt quay Bắc Kinh đã ngon rồi, vịt quay Nam Kinh cũng ngon không kém luôn mọi người. Ngon thiệt. Với mèo thì món này sẽ là 9 điểm nha mọi người. Mèo để địa chỉ ở phía dưới, mọi người có thể ghé để mua ăn thử nha. Ngon lắm. Nó chỉ có mang đi thôi chứ nó không có chỗ ngồi nha. Ăn đồ ăn dầu mỡ mấy ngày rồi, bây giờ thèm đồ ăn Việt Nam lắm mọi người. Mèo vừa về khách sạn là pha một gói mì cung đình chua cay, trời ăn nó đã. Tiện thể để mọi người tí trà sữa luôn để mọi người có thể Tiện thể mèo có mua cái loại trà sữa này nè mọi người, logo tiểu thần tiên tỷ tỷ gì đó. Thấy cũng hot hit ở bên này lắm. Mèo thấy là trà sữa này pha hoàn toàn tự động bằng máy 100% luôn á mọi người. so với Cherry thì nó có 1910. So với trà sữa Cherry thì nó cũng 1910 á, rẻ hơn một xíu thôi. Rẻ hơn nhưng mà cái chất lượng trà nó cũng giống giống nhau á. Mèo uống cảm giác nó cũng nhẹ nhẹ trà, ngọt vừa phải thôi, ngọt kiểu mà kiểu ít ngọt luôn đó. Mèo thấy là mấy bạn trẻ ở đây họ hay uống cái trà sữa dạng mà ở phía trên có một lớp kem á, nhưng mà mèo lại không thích cái loại đó nên là mèo mua loại trà sữa mà kiểu tạo bọt thôi. 8 điểm trên 10 nha mọi người. Nếu mà mọi người muốn tham khảo hoặc là đi theo cái lịch trình du lịch của mèo á, thì mọi người có thể comment cái địa chỉ email của mọi người ở phía dưới video. Mèo sẽ gửi cho mọi người để mọi người tham khảo ha. Lịch trình tiếp theo của mèo sẽ là đi đến Tô Châu, nơi có món cua xay rượu rất là ngon, khiến cho bao nhiêu là youtuber phải đến vùng đệ nhất Giang Nam này để trải nghiệm đó cả nhà. Cả nhà bấm vào video góc phải màn hình để theo chân mèo khám phá món ăn được mệnh danh là cực phẩm mùa thu của người Tô Châu nha. Xem xong không chừng phải book vé máy bay đến Tô Châu liền luôn á. Hẹ. Chi phí ngày hôm nay cho 2 người, khách sạn 170 tệ, hoành thánh 19 tệ, trà sữa cherry 34 tệ, miếng vịt tiềm 32 tệ, xiên nướng 122 tệ, taxi 98 tệ, trà sữa Haiti 15 tệ, tàu điện 10 tệ, vịt quay 18 tệ, ăn vặt 10 tệ. Tổng cộng 528 tệ, khoảng 1,9 triệu tiền Việt Nam nha cả nhà. Cả nhà thấy mắc hay rẻ nè? Comment bên dưới cho mèo biết nha.